Giả sử bạn đang đứng trước một biển dữ liệu khổng lồ chứa 1 tỷ bản ghi thông tin người dùng. Nhiệm vụ của bạn là phải tìm ra chính xác một cá nhân duy nhất chỉ trong một cái chớp mắt. Đây không phải là khoa học viễn tưởng mà là bài toán sinh tử hàng ngày của các hệ thống phần mềm toàn cầu. Khi dữ liệu phình to với tốc độ chóng mặt, các kỹ sư phần mềm bắt buộc phải đi tìm một chén thánh về hiệu năng. Một ranh giới tuyệt đối không thể bị phá vỡ, đó chính là tốc độ xử lý tức thời. Hôm nay chúng ta sẽ giải mã cơ chế bí ẩn đằng sau sức mạnh này. Sự đánh đổi giữa không gian và thời gian để chạm đến giới hạn tối thượng mang tên O1. Hãy tưởng tượng bạn đang tìm một hồ sơ trong một thư viện khổng lồ. Nếu bạn phải lật mở và kiểm tra từng cuốn sách một, thời gian tìm kiếm sẽ tăng lên tuyến tính theo số lượng sách. Trong khoa học máy tính, chúng ta gọi sự đánh đổi rạch ròi đó là ON hay thuật toán duyệt tuần tự. Kể cả khi bạn thông minh hơn, sử dụng thuật toán tìm kiếm nhị phân để liên tục chia đôi tập dữ liệu sau mỗi bước, thời gian vẫn sẽ nhích dần lên theo một đường cong O log n. Càng nhiều dữ liệu, hệ thống chắc chắn sẽ càng chậm lại. Đó là quy luật bất biến vật lý, hay ít nhất là chúng ta từng nghĩ vậy. Nhưng điều gì sẽ xảy ra nếu thời gian tìm kiếm không bao giờ thay đổi? Bất kể bạn đang có 10 bản ghi hay 10 tỷ bản ghi, tốc độ trả về kết quả luôn là một hằng số, một tia chớp tức thời. Cắt ngang mọi quy luật, đi ngược lại sự phình to của dữ liệu. Đó chính là giới hạn tối thượng của lập trình O1. Để chạm đến ngưỡng cửa O1, bộ não của máy tính đã cất giấu một vũ khí bí mật. Đó chính là bộ nhớ RAM. Khác với các ổ cứng cơ học phải quay đĩa từ để tìm dữ liệu, RAM cho phép truy cập ngẫu nhiên vào bất kỳ vị trí điện toán nào với cùng một tốc độ chớp nhoáng. Ở tầng vật lý là như vậy, còn trong thế giới lập trình, hình hài nguyên thủy nhất của RAM được biểu diễn qua cấu trúc dữ liệu mảng. Hãy tưởng tượng một mảng giống như một dãy các ô tủ khóa xếp san sát nhau nối tiếp vô tận trong không gian bộ nhớ. Mỗi ô được đánh một số thứ tự duy nhất gọi là index. Phép màu xảy ra ở đây. Nếu phần mềm của bạn biết chính xác dữ liệu nằm ở ô index số 42, CPU sẽ dùng toán học tính ra ngay lập tức địa chỉ vật lý của ô đó và trỏ thẳng tới đích. Không cần lật tung ô số 1, số 2 hay rà soát đến ô 41. Không có sự chờ đợi tuyến tính. Tốc độ là tuyệt đối. Quyền năng O1 chính thức được thiết lập. Nhưng khoan đã, có một nút thắt cổ trai vô cùng lớn ở đây. Con người chúng ta không tư duy bằng những con số index khô khan. Khi tìm kiếm một hồ sơ, bạn nhập tên của họ, ví dụ như Phúc Nguyên, hoặc một địa chỉ email. Trong khi đó, cấu trúc mảng lại cực kỳ máy móc. Nó chỉ hiểu và chấp nhận các con số nguyên dương như 0, 1, 2, 3 làm tọa độ vật lý. Hãy thử đưa một chuỗi ký tự vào mảng. Hệ thống sẽ lập tức báo lỗi và từ chối. Sự xung đột giữa ngôn ngữ tự nhiên của con người và cấu trúc bộ nhớ vật lý chính là bức tường khổng lồ. Vậy câu hỏi sinh tử được đặt ra là làm thế nào để ép một chuỗi ký tự, một bức ảnh hay bất kỳ loại dữ liệu đa phương tiện nào biến thành một con số index hợp lệ để lọt vào mảng. Chào mừng bạn đến với phép màu thực sự của khoa học máy tính. Đó là hàm băm, hay còn gọi là hash function. Để dễ hình dung nhất, hãy tưởng tượng hàm băm hoạt động giống hệt như một cỗ máy xay thịt kỹ thuật số. Bạn đưa vào đầu máy xay một tệp dữ liệu nguyên bản. Đó có thể là chuỗi ký tự, một tài liệu mật, hay thậm chí là một bộ phim nặng hàng gigabyte. Máy tính không quan tâm đầu vào là gì. Sau khi đi qua các bánh răng thuật toán phức tạp bên trong, hệ thống sẽ nhào nặn, băm vằm và xáo trộn mọi dữ liệu. Kết quả rơi ra ở đầu kia luôn luôn là một chuỗi số nguyên khổng lồ, trông có vẻ ngẫu nhiên nhưng thực chất lại được tính toán bằng các quy luật toán học vô cùng chặt chẽ. Ví dụ, cụm từ của chúng ta đã biến thành con số 84.729.104. Bất kể đầu vào của bạn dài ngắn ra sao, đầu ra luôn là một dải số có độ dài cố định. Và quan trọng nhất, hàm băm là một cơ chế một chiều tàn nhẫn. Bạn không thể lấy dải số này rồi nặn ngược lại thành tệp dữ liệu ban đầu. Chữ đã biến thành số, bức tường ngôn ngữ giữa con người và máy móc đã chính thức bị phá vỡ. Tuy nhiên, dải số khổng lồ sinh ra từ hàm băm lại dẫn chúng ta đến một bài toán thực tế khác. Giả sử mảng lưu trữ trong bộ nhớ RAM của bạn hiện tại chỉ có sức chứa đúng 10 ô. Làm sao để nhét con số 84 triệu này vào bên trong mà không làm tràn bộ nhớ? Đây là lúc toán học can thiệp với một phép toán kinh điển, modulo, hay còn gọi là phép chia lấy dư. Chiếc đũa thần modulo sẽ lấy dải số khổng lồ kia chia cho kích thước vật lý của mảng. Chẳng hạn, chúng ta lấy 84.729.104 modulo cho 10. Phép toán ngay lập tức triệt tiêu đi phần cồng kềnh vô nghĩa, và kết quả phần dư trả về sẽ đúng bằng 4. Trong nháy mắt, một con số tưởng chừng như vô tận đã bị ép ngót lại và trỏ chính xác vào ô index số 4. Dữ liệu đã tìm được ngôi nhà vật lý của nó trong bộ nhớ RAM một cách hoàn hảo.
mà vẫn bảo toàn tuyệt đối tốc độ truy xuất O1. Mọi thứ có vẻ hoàn hảo, một tốc độ O1 đáng mơ ước, cho đến khi chúng ta đụng độ một định lý toán học nghiệt ngã. Đó là nguyên lý chuồng bồ câu. Thử tưởng tượng, nếu mảng của bạn chỉ có 10 ô trống, nhưng bạn lại cần lưu trữ tới 11 hồ sơ dữ liệu. Không cần phải là thiên tài toán học cũng có thể khẳng định chắc chắn rằng sẽ có ít nhất 2 hồ sơ phải chen chúc, tranh giành nhau trong cùng một ô. Trong thế giới Hashing, hiện tượng này được gọi là va chạm, hay còn gọi là collision. Giả sử bạn có hai giải thông tin hoàn toàn khác biệt là dữ liệu A và dữ liệu B. Khi cả hai lần lượt đi qua hàm băm và phép chia modulo, bằng một sự tình cờ của xác suất, chúng lại cho ra cùng một kết quả index là số 4. Lập tức, cả hai khối dữ liệu cùng lao thẳng về một vị trí duy nhất trong bộ nhớ RAM. Tiếng còi báo động vang lên. Chuyện gì sẽ xảy ra đây? Lỗi hệ thống ư? Dữ liệu trước bị ghi đè và xóa sổ vĩnh viễn bởi dữ liệu sau ư? Đây thực sự là một cuộc khủng hoảng chí mạng của cấu trúc dữ liệu nếu chúng ta không có một lớp khiên phòng vệ vững chắc. Rất may mắn, các kỹ sư khoa học máy tính đã dự liệu trước thảm họa này. Thay vì để dữ liệu mới đè bẹp dữ liệu cũ, họ đã quyết định xây dựng những cầu nối. Kỹ thuật kinh điển và phổ biến nhất để hóa giải sự cố va chạm chính là chaining, sử dụng danh sách liên kết, hay còn gọi là linked list. Hãy quay trở lại với ô index số 4 đang báo động đỏ của chúng ta. Thay vì đóng vai trò là một căn phòng chật hẹp chỉ chứa được đúng một người, ô số 4 giờ đây sẽ được nâng cấp thành một trạm trung chuyển. Khi dữ liệu A hạ cánh đầu tiên, nó được định cư an toàn. Nhưng khi dữ liệu B tiếp tục lao tới cùng vị trí, thay vì từ chối hoặc ghi đè, hệ thống sẽ phóng ra một sợi dây liên kết vật lý. Dữ liệu A sẽ vươn ra một mũi tên ánh sáng, một con trỏ để nắm lấy dữ liệu B. Và cứ như thế, nếu có thêm dữ liệu C, D hay E tiếp tục va chạm vào ô số 4 do xác suất, chúng sẽ liên tục móc nối vào nhau. Một chuỗi dữ liệu mới được hình thành, đâm vuông góc ra khỏi trục mảng ban đầu. Dữ liệu của bạn không những không bị mất đi, mà còn được bảo toàn một cách tuyệt đối. Tuy nhiên, nếu chỉ dựa vào kỹ thuật chaining, chúng ta mới chỉ giải quyết được phần ngọn của vấn đề. Hãy tưởng tượng, nếu hàm băm của bạn được thiết kế tồi, hàng triệu khối dữ liệu sẽ liên tục đâm sầm vào cùng một ô index. Danh sách liên kết lúc này sẽ dài lê thê vô tận. Để tìm được dữ liệu ở cuối chuỗi, CPU lại phải duyệt từng phân tử một. Từ tốc độ O1 thần thánh, hệ thống của bạn đã thoái hóa hoàn toàn về ON. Để bảo vệ ngai vàng O1, các kiến trúc sư phần mềm phải thiết kế ra một hàm băm hoàn hảo, mang trong mình sức mạnh tối thượng. Đó là hiệu ứng tuyết lở, hay còn gọi là avalanche effect. Hãy xem thử điều kỳ diệu này nhé. Giả sử chúng ta có chuỗi dữ liệu đầu vào là chữ HPN. Hàm băm xử lý và trả về một dãy nhị phân như thế này. Bây giờ, chúng ta chỉ thay đổi duy nhất một chữ cái cuối cùng, từ chữ N sang chữ O, tạo thành chữ HPO. Bạn nghĩ đầu ra sẽ chỉ thay đổi một chút xíu, giống như thay một viên gạch trong bức tường đúng không? Không hề, toàn bộ chuỗi nhị phân lập tức biến đổi một cách dữ dội. Chỉ một sự xê dịch cực nhỏ ở đầu vào đã gây ra một cơn chấn động khổng lồ, làm lật ngược đến 70% các bit ở đầu ra. Giống hệt như một hòn tuyết nhỏ lăn trên đỉnh núi, tạo ra một trận tuyết lở càn quét mọi thứ. Nhờ hiệu ứng tuyết lở này, dù đầu vào có giống nhau đến mấy, dữ liệu vẫn sẽ được băm nát và rải rác phân bổ ngẫu nhiên trên toàn bộ không gian bộ nhớ. Không có bất kỳ sự tụ tập cục bộ nào có thể xảy ra, và giới hạn O1 tiếp tục được giữ vững một cách tuyệt đối. Vậy tại sao hiệu ứng tuyết lở lại mang tính sống còn đối với hiệu năng của toàn bộ hệ thống? Hãy tưởng tượng bộ nhớ RAM của bạn là một mảng khổng lồ với hàng ngàn ô trống. Nếu hàm băm của bạn được thiết kế tồi và không có hiệu ứng tuyết lở, các đầu vào có cấu trúc chữ tương đồng nhau sẽ cho ra các vị trí index gần giống hệt nhau. Kết quả là dữ liệu sẽ bị vón cục lại tại một vài khu vực nhất định. Trong khoa học máy tính, hiện tượng này gọi là clustering. Hàng trăm dữ liệu tranh giành nhau vài ô nhớ, tạo ra những danh sách liên kết dài dằng dặc, làm sụp đổ hoàn toàn tốc độ O1. Nhưng với sự can thiệp của hiệu ứng tuyết lở, mọi thứ thay đổi hoàn toàn. Bất kể các luồng dữ liệu đầu vào có giống nhau đến mức nào, sau khi đi qua máy xay, chúng sẽ bị xé nát và bắn tung tóe một cách hoàn toàn ngẫu nhiên. Dữ liệu sẽ rơi xuống và lấp đầy đều đặn khắp mọi ngóc ngách của không gian bộ nhớ, giống hệt như một cơn mưa rào. Chính sự phân bổ đồng đều tuyệt đối này đã triệt tiêu hiện tượng thắt nút cổ chai, đảm bảo danh sách liên kết tại mỗi ô luôn ngắn nhất có thể, qua đó bảo vệ ngai vàng O1 vĩnh viễn vững chắc. Đến đây, bạn đã nắm vững bản chất cốt lõi của hàm băm, nhưng trong thế giới kỹ thuật phần mềm thực tế, Hashing không chỉ có một hình hài duy nhất. Nó sẽ nhánh thành hai trường phái có triết lý đối lập nhau hoàn toàn. Đó là trường phái tốc độ cực hạn và trường phái bảo mật tuyệt đối.
Đầu tiên, hãy nói về tốc độ. Khi bạn xây dựng database hay các cấu trúc HMAP trong bộ nhớ RAM, mục tiêu duy nhất của bạn là hiệu năng O1. Bạn cần băm dữ liệu nhanh như một tia chớp. Đây là sân chơi của các thuật toán băm phi mật mã học như MMH hay XH, nơi chúng có thể nhai nuốt hàng chục gigabyte dữ liệu chỉ trong đúng 1 giây. Nhưng ở mặt trận thứ hai, khi bạn dùng hàm băm để bảo vệ mật khẩu của người dùng, tốc độ cao lại chính là điểm yếu chí mạng. Tại sao? Nếu hàm băm hoạt động quá nhanh, các hacker có thể sử dụng sức mạnh của siêu máy tính để thử hàng tỷ mật khẩu mỗi giây, dễ dàng dò ngược ra mật khẩu gốc bằng phương pháp vết cạn. Đó là lý do các thuật toán băm mật mã học chuyên dụng như SHA-256 hay đặc biệt là Argon 2 và Bcrypt ra đời. Chúng mang theo biểu tượng của sự kiên cố tuyệt đối. Để chống lại hacker, những thuật toán này cố tình được thiết kế để chạy chậm, một sự đánh đổi điên rồ nhưng vĩ đại của hệ thống bảo mật. Để hiểu rõ sự đánh đổi này, hãy làm một bài kiểm tra tốc độ thực tế. Đầu tiên, chúng ta sẽ khởi động thuật toán băm siêu tốc XH. Hãy nhìn xem, thanh đo tốc độ đang chạy điên cuồng. Nó dễ dàng đạt tới mốc hàng chục gigabyte, xử lý hàng tỷ phép tính chỉ trong 1 giây. Thật tuyệt vời nếu bạn dùng nó để tra cứu dữ liệu, nhưng lại là một thảm họa nếu bạn dùng nó để khóa mật khẩu. Nếu hacker đánh cắp được cơ sở dữ liệu của bạn, với tốc độ này, siêu máy tính của chúng có thể sử dụng phương pháp vết cạn để thử đúng sai hàng tỷ mật khẩu mỗi giây. Việc dò ngược ra mật khẩu gốc chỉ mất vài phút. Bây giờ, hãy xem cách các thuật toán bảo mật như Argon 2 làm việc. Khởi động. Chậm, rất chậm. Tốc độ bị kéo tụt xuống cực độ. Thay vì hàng tỷ, nó chỉ nhích từng chút một, thực hiện được vài chục phép tính mỗi giây. Tại sao lại như vậy nhỉ? Bởi vì các kỹ sư đã cố tình chèn thêm những vòng lặp toán học cực kỳ phức tạp và ép hệ thống phải tiêu thụ một lượng RAM khổng lồ cho mỗi lần băm. Kết quả là Argon 2 biến một cuộc tấn công vết cạn vốn chỉ mất vài ngày, kéo dài thành hàng triệu năm. Một thiết kế điên rồ và thiên tài, biến điểm yếu về tốc độ thành bức tường thành bất khả xâm phạm nhất của kỷ nguyên số. Đến cuối cùng, mọi thứ trong vũ trụ máy tính đều tuân theo một định luật bảo toàn nghiệt ngã. Giới hạn tốc độ O1 thần thánh mà chúng ta vừa khám phá không tự nhiên sinh ra từ hư không. Bản chất tối thượng của Hashing chính là một nghệ thuật đánh đổi kinh điển. Đó là đánh đổi không gian để mua lấy thời gian. Hãy tưởng tượng hệ thống của bạn là một chiếc đòn bẩy vật lý. Một bên là không gian lưu trữ, đại diện bởi bộ nhớ RAM. Bên kia là thời gian xử lý đại diện bởi sức mạnh của CPU. Khi bạn khao khát thời gian xử lý giảm xuống mức tiệm cận 0, tức là tốc độ chớp nhoáng của O1, bạn bắt buộc phải tạo ra các mảng bộ nhớ khổng lồ với hàng triệu ô trống dư thừa để cho hàm băm có không gian phân bổ dữ liệu, nhằm giảm thiểu tối đa tỷ lệ va chạm. Lúc này, thanh RAM ở đầu kia của đòn bẩy sẽ phình to ra và gánh chịu sức nặng tuyệt đối. Ngược lại, nếu bạn muốn tiết kiệm RAM, cấu trúc bộ nhớ sẽ trở nên chật chội, va chạm tăng lên theo nguyên lý chuồng bồ câu, danh sách liên kết kéo dài ra, và thời gian xử lý của CPU sẽ là kẻ phải trả giá. Không có bữa trưa nào là miễn phí cả. Để trở thành một kỹ sư phần mềm xuất chúng, chính là làm chủ được nghệ thuật cân bằng này. Kiến thức về Hashing không chỉ dừng lại ở cấu trúc dữ liệu, nó chính là nền móng cốt lõi để bạn thiết kế các hệ thống phân tán khổng lồ, kỹ thuật sharding hay tối ưu hóa các database hàng đầu thế giới. Nếu bạn khao khát tiếp tục đào sâu vào thế giới kiến trúc hệ thống và khoa học máy tính, hãy nhấn nút đăng ký kênh ngay bên dưới. Và đừng quên bật chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video kỹ thuật chuyên sâu nào. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những giải thuật đỉnh cao tiếp theo.